Review sách Việt Nam xin chào các bạn. Hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn cuốn sách có tựa đề là Kinh tế học hài hước của tác giả Stephen Joseph Dubner. Người ta thường coi kinh tế học là một ngành khoa học khá khô khan, thường liên quan đến các con số, các khuôn mẫu hay chỉ đơn thuần là tiền bạc, tài chính. Kinh tế học dường như là một ngành khoa học quá hàn lâm, quá phức tạp, quá xa với thế giới thực, một thứ gì đó mà người ta chỉ có thể quan sát từ xa chứ ít khi tham gia trực tiếp. Và kinh tế học hài hước ra đời và hình thành nên tiền đề bất tuân thủ quy ước thông thường. Đến với cuốn sách này, độc giả sẽ biết tới hàng loạt những thực tế đáng kinh ngạc và nhiều câu chuyện hấp dẫn và vui vẻ. 1. Giới thiệu về tác giả. Stephen Joseph Dubner sinh ngày 26 tháng 8 năm 1963 tại New York. Khi trưởng thành, bản thân Dubner đã chuyển sang đạo Do Thái, một trải nghiệm mà ông đã ghi lại trong cuốn sách đầu tiên của mình Turbulent Souls, A Catholic Son's Return to His Jewish Family. Ông cũng là một nhà báo đã đạt rất nhiều giải thưởng và từng làm việc cho tờ New York Times. Stephen David Levitt sinh ngày 29 tháng 5 năm 1967 là một nhà kinh tế học người Mỹ, là giáo sư tại Đại học Chicago. Ông được trao huân chương John Bates Clark, một trong những giải thưởng danh giá nhất trong lĩnh vực kinh tế, chỉ sau giải Nobel, và là đồng tác giả của cuốn sách bán chạy nhất Kinh tế học hài hước với Stephen Joseph Dubner. 2. Giới thiệu về cuốn sách. Kinh tế học hài hước là cuốn sách phi hư cấu đầu tay của nhà kinh y học Stephen D. Levitt và nhà báo Stephen G. Dubner, được xuất bản vào ngày 12 tháng 4 năm 2005 bởi William Morrow. Cuốn sách được mô tả là kết hợp văn hóa đại chúng với kinh tế. Đến cuối năm 2009, cuốn sách đã bán được hơn 4 triệu bản trên toàn thế giới. Kinh tế học hài hước đạt vị trí thứ 2 trong số sách phi hư cấu trong danh sách sách bán chạy nhất của tờ New York Times và được vinh danh là sách cảm nhận về sách của năm 2006 ở hạng mục sách phi hư cấu dành cho người lớn. Cuốn sách cũng nhận được nhiều đánh giá tích cực từ các nhà phê bình. Cơ quan tổng hợp đánh giá Metacritic đã báo cáo rằng cuốn sách có điểm trung bình là 67 trên 100, dựa trên 16 bài đánh giá và có điểm đánh giá xã hội là 69 trên 100 trên Panzeri. 3. Nội dung và cảm nhận về cuốn sách Kinh tế học hài hước. Cuốn sách là tập hợp các bài báo được viết bởi Levitt, một chuyên gia đã nổi tiếng trong việc áp dụng lý thuyết kinh tế vào các chủ đề đa dạng thông thường được các nhà kinh tế học truyền thống đề cập. Trong Kinh tế học hài hước, Levitt và Dubner lập luận rằng kinh tế học về cơ bản là nghiên cứu về các động lực. Các chương của cuốn sách bao gồm: chương 1, phát hiện gian lận được áp dụng cho giáo viên và đô vật sumo, cũng như một doanh nghiệp bánh mì tròn điển hình ở Washington, D.C. và khách hàng của doanh nghiệp. Chương 2, kiểm soát thông tin áp dụng cho Ku Klux Klan và các đại lý bất động sản. Chương 3, tính kinh tế của việc buôn bán ma túy, bao gồm cả thu nhập thấp đáng kinh ngạc và điều kiện làm việc tồi tệ của những kẻ buôn bán cocaine crack. Chương 4, vai trò của việc hợp pháp hóa phá thai đã đóng vai trò trong việc giảm thiểu tội phạm, trái ngược với các chính sách và sự sụp đổ của nhà độc tài Romania Nicolae Ceausescu. Chương 5, những tác động không đáng kể của việc nuôi dạy con cái tốt đối với giáo dục. Chương 6, các mô hình kinh tế xã hội của việc đặt tên cho con cái. Có thể nói, cuốn sách gây ấn tượng mạnh mẽ với độc giả ngay từ mục lục. Những câu hỏi hài hước, làm ta cảm tưởng như phi lý, lại được tác giả giải thích ở phía sau thật sự có lý. Có lẽ phần để lại ấn tượng nhất với đa số các người đọc trong cuốn sách là chương 4. Tác giả viết về nguyên nhân sâu xa của việc tỷ lệ tội phạm giảm xuống đáng kể vào những năm 90. Thông thường, người ta sẽ thường nghĩ đến những lý do cơ bản như chiến lược đổi mới chính sách, tăng cường hiệu quả nhà tù, những thay đổi trong vấn đề ma túy và thị trường ma túy, tuổi của dân số, luật quản lý súng và vũ khí chặt chẽ hơn, tăng trưởng kinh tế, tăng số lượng cảnh sát hay các nguyên nhân khác như áp dụng hình phạt tử hình nhiều hơn, luật tàng trữ vũ khí, mua lại súng chặt chẽ hơn. Tuy nhiên, tác giả đã đưa ra một phân tích cực kỳ bất ngờ. Nhà nước đã hợp pháp hóa việc phá thai ngày 22 tháng 1 năm 1973 chính là nguyên nhân thực sự khiến tỷ lệ tội phạm giảm xuống. Kinh tế học hài hước đã mang tới cho độc giả rất nhiều điều mới lạ và bổ ích. Đó chính là cách xác định lại thế giới quan của chúng ta. Thế giới mà chúng ta đang sống chứa đầy những nhận định dựa trên những niềm tin ảo tưởng được xây dựng theo thời gian. Có quá nhiều nỗ lực trí tuệ của chúng ta bị giới hạn trong những biên giới tư duy và khái niệm đã quá cũ kỹ và đi theo lối mòn truyền thống. Cuốn sách chính là một nguồn thông tin dồi dào, những phân tích đánh giá đầy sáng tạo, gợi cảm hứng, dí dỏm, hấp dẫn, có thể là tất cả những gì mỗi chúng ta cần để khơi dậy óc sáng tạo và cách tư duy hiện đại trong một thời đại ngập tràn thông tin như hiện nay. Chắc hẳn cuốn sách sẽ để lại nhiều ấn tượng cho độc giả bởi cái tên độc đáo, câu hỏi thú vị, các ví dụ đưa ra đều có số liệu chứng thực rõ ràng. Lối viết rất là hài hước, nhưng lại phân tích cực kỳ chi tiết, giống như một bài nghiên cứu vậy, chỉ là không quá trang nghiêm. Cuốn sách sẽ mang đến cho các bạn đọc một cái nhìn mới về kinh tế, về chính chuyên ngành mà các bạn đang theo đuổi. Có thể trong một góc nào đó mà bạn chưa kịp khám phá tới,
kinh tế sẽ còn nhiều điều thú vị hơn thế nữa. Ngoài ra, cuốn sách còn mang đến những phân tích lý trí dưới góc độ kinh tế học tới mọi vấn đề hàng ngày trong đời sống, từ nhỏ như hẹn hò qua mạng cho tới chuyện to tát hơn như là mua nhà. Cuốn sách chỉ ra tại sao cách chúng ta ra quyết định thường phi lý trí, tại sao những lẽ phải thông thường thì thường sai lầm. Cuốn sách cũng trả lời cho các câu hỏi tại sao và bằng cách nào chúng ta bị kích thích để làm những việc ta vẫn làm. Bên cạnh những lời nhận xét tích cực thì cuốn sách cũng nhận được rất nhiều lời phê bình trái chiều. Chẳng hạn như việc kinh tế học hài hước đã bị chỉ trích vì là một công trình của xã hội học hoặc tội phạm học hơn là kinh tế học. Nhà kinh tế người Israel Ariel Rubinstein đã chỉ trích cuốn sách sử dụng các số liệu thống kê không rõ ràng và phàn nàn rằng các nhà kinh tế học như là EVTTDA lấn dần sang các lĩnh vực khác. Và Arnold Kling đã cho rằng cuốn sách là một ví dụ về xã hội học nghiệp dư. Mặc dù nhận khá nhiều lời chỉ trích nhưng cuốn sách vẫn trở thành một trong những cuốn sách bán chạy nhất thế giới. Kinh tế học hài hước không thể là một cuốn sách kinh tế bình, không phải là những lý thuyết mang tính cứng nhắc, càng không phải là những công thức toán học rắc rối. Quyển sách chỉ cố giải thích mọi vấn đề xã hội, kinh tế bằng những kiến thức kinh tế được viết ra một cách đơn giản và dễ hiểu. Qua những câu chuyện hài hước, thực tế là đời, với góc nhìn của tác giả khiến cho người đọc có cái nhìn mới hơn, sâu sắc hơn và sáng tạo hơn vào cuộc sống. Những ai đang tham gia hay quan tâm đến lĩnh vực kinh tế học thì nhanh chóng sở hữu ngay quyển sách này để đọc, bạn sẽ không phải thất vọng. Nguồn bài viết tham khảo từ Andibook, kết nối tri thức. Chỉ thế thôi. Nội dung của phần review sách của chúng tôi đến đây tạm ngưng. Nếu thấy video hay, bổ ích xin bạn hãy cho review sách Việt Nam chúng tôi một like, đăng ký kênh này và chia sẻ cho nhiều người cùng biết để đón nhận nhiều phần review sách hay trong thời gian sắp tới. Link mua sách tham khảo được cập nhật dưới phần mô tả. Nếu muốn bạn có thể bấm vào link kết này để mua sách đọc nhé. Ngoài ra, các bạn muốn review sách Việt Nam review thêm về những cuốn sách hay nào xin hãy comment xuống dưới phần mô tả video này để chúng tôi biết review nhanh nhất có thể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.